Hứa Khải tiết lộ lần đầu gặp Đàm Tùng Vận, Em đẹp hơn cả ánh sao là bộ phim hiện đại được chú ý nhất hè này, chỉ đứng sau câu chuyện hoa hồng. Chính vì vậy, mọi đề tài xoay quanh bộ phim đều rất được người hâm mộ quan tâm. Mới đây, Hứa Khải trong quá trình phỏng vấn đã tiết lộ khá nhiều câu chuyện hậu trường khi đóng phim, đặc biệt là những ấn tượng với bạn diễn Đàm Tùng Vận. Theo đó, nam diễn viên tiết lộ lần đầu tiên mình gặp Đàm Tùng Vận là tại một lễ trao giải vài năm trước. Khi đó, cả hai có dịp đứng chung sân khấu và vô tình cùng đi thang máy. Vì không trò chuyện nhiều nên anh không có ấn tượng quá đặc biệt với cô. Mãi sau này khi hợp tác trong Em đẹp hơn cả ánh sao, Hứa Khải mới tiếp xúc gần hơn và cảm nhận Đàm Tùng Vận là người dễ thương, không chỉ xinh đẹp mà còn rất chăm chỉ và có trách nhiệm trong công việc. Hứa Khải khẳng định Đàm Tùng Vận là người vừa xinh đẹp vừa chăm chỉ. Một trong những yếu tố khiến Em đẹp hơn cả ánh sao thu hút khán giả là bởi tương tác hóa học cực chế của cặp đôi nhân vật chính. Tuy không phải bạn bè hay thân quen từ trước đó nhưng Hứa Khải Đàm Tùng Vận vẫn diễn rất tròn, trịa loạt phân cảnh tình cảm thân mật. Ngoài ra, sự chênh lệch trong chiều cao của cả hai cũng khiến khung hình khi lên phim rất lãng mạn. Chính khả năng diễn xuất linh hoạt, tự nhiên và tính cách vui vẻ thoải mái của Đàm Tùng Vận đã giúp Hứa Khải vào vai một cách trọn vẹn, không có cảm giác ngượng ngùng khi diễn cùng đàn chị hơn tuổi. Bộ phim Em đẹp hơn cả ánh sao do Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đóng chính đã mở gói xem trước đến tập 40 trên nền tảng Mango TV và Tenon Video. Sau khi chiếu tập cuối cho các tài khoản mạng, phim sẽ tiếp tục được phát sóng trên đài Hồ Nam và Giang Tô, Trung Quốc. Trong những tập cuối, Em đẹp hơn cả ánh sao dự kiến sẽ có nhiều biến cố xảy ra với Kỳ Tinh, Đàm Tùng Vận và Hàn Đình, Hứa Khải. Trong đó, phân cảnh đáng chú ý nhất nằm ở tập 36, cũng là bước ngoặt giải quyết những khúc mắc trong chuyện tình cảm của cặp đôi. Cụ thể, Kỳ Tinh bị đối thủ của Hàn Đình bắt cóc, uy hiếp anh phải cung cấp tiền. Bất chấp nguy hiểm, Hàn Đình đến cứu bạn gái. Tuy nhiên, mục đích của Chu Hậu Vũ là muốn làm hại Hàn Đình sau khi công ty thiết bị y tế bị sụp đổ. Trong khi giằng co, Hàn Đình suýt bị đâm trúng bụng. Vì cứu Kỳ Tinh, Hàn Đình và Chu Hậu Vũ cùng nhau rơi từ trên cao xuống. Anh bị gãy xương cột sống và được đưa đến bệnh viện. Sau vụ việc trên, cả hai giải quyết hiểu lầm trong chuyện tình cảm, yêu lại từ đầu và xử lý những vấn đề trong quá trình kinh doanh. Lúc này, Kỳ Tinh cũng biết chuyện Hàn Đình yêu thầm mình 10 năm. Cuối cùng, cặp đôi quyết định tổ chức đám cưới và gắn bó với nhau lâu dài. Em đẹp hơn cả ánh sao được chuyển thể từ tiểu thuyết Bắc Kinh nào đẹp bằng em của tác giả Cửu Nguyệt Hy. Phim xoay quanh câu chuyện về Kỳ Tinh, một cô gái học ngành kỹ thuật, chuyên tâm nghiên cứu lĩnh vực AI và tổng giám đốc công ty y tế Hàn Đình. Nội dung phim không chỉ nói về chuyện tình cảm của hai nhân vật chính, mà còn xoáy sâu vào con đường xây dựng sự nghiệp, hành trình trưởng thành trong sự khốc liệt cuộc sống của phụ nữ công sở ở thành thị. Kỳ Tinh và Hàn Đình từ cộng sự trong công việc, dần thấu hiểu nhau, trở thành bạn đồng hành trên con đường chinh phục ước mơ. Kết phim Đàm Tùng Vận, Hứa Khải gợi nhớ phim Kim Soo Hyun. Nhiều khán giả liên tưởng đến phim Nữ hoàng nước mắt khi xem phần ngoại truyện của phim Em đẹp hơn cả ánh sao, Hứa Khải, Đàm Tùng Vận đóng. Ngày 23 tháng 7, nhà sản xuất phim Em đẹp hơn cả ánh sao, Hứa Khải, Đàm Tùng Vận đóng, mở chiếu sớm, trả phí các tập cuối cho khán giả. Không ngoài dự đoán, khi phim giữ đúng nguyên tác, cặp chính Kỳ Tinh Hàn Đình đã có kết thúc viên mãn với một đám cưới đơn giản khi không tổ chức hôn lễ như bình thường mà kết hợp với du lịch. Dù phân cảnh này từng được ekip hé lộ trước khi lên sóng, nhưng khi tập phim chính thức chiếu, người xem vẫn không giấu được sự thích thú với đám cưới đơn giản nhưng vẫn đủ ngọt ngào và lãng mạn của bộ đôi. Số đông khen Đàm Tùng Vận, Hứa Khải diễn tự nhiên, ăn ý, tạo cảm xúc ngọt ngào, giống như những cặp vợ chồng mới cưới. Trên thực tế, khi quay phân cảnh này tại một khu vui chơi giải trí ở Thanh Đảo, Trung Quốc, Hứa Khải tiết lộ,
Nhiều người đã lầm tưởng hai diễn viên là một cặp đôi thật sự đang đi chụp ảnh cưới. Cảm giác hôm đó cứ như là kết hôn thật vậy. Chúng tôi liên tục quay những cảnh chạy cùng nhau, ôm nhau, vừa cõng vừa chạy, nắm tay xoay vòng, đầy đủ mọi góc quay để tạo nên một không khí lãng mạn. Có rất nhiều người qua đường tưởng chúng tôi kết hôn thật nên đều đứng chụp ảnh. Cảm giác lúc đó rất kỳ lạ, chưa bao giờ tôi thấy căng thẳng kiểu như vậy, Hứa Khải cho biết. Bên cạnh kết thúc viên mãn ở tập cuối, tập 40, ekip cũng dành tặng khán giả phần ngoại truyện, nói rõ hơn về cuộc sống sau hôn nhân của Kỳ Tinh và Hàn Đình. Theo đó, sau khi kết hôn, họ cùng nhau xây dựng sự nghiệp, chăm sóc hai cậu con trai thông minh, kháu khỉnh và cùng nhau già đi. Phân cảnh Kỳ Tinh đưa tấm thẻ tha thứ cho Hàn Đình khi anh nằm trên giường bệnh trước lúc qua đời như một lời tạm biệt và sự tha thứ của cô vì anh đã ra đi trước mà không đợi được cô. Với khán giả, phân cảnh này vẫn mang đến cảm xúc hạnh phúc khi cặp chính đã có được một tổ ấm trọn vẹn và đã có thể đi cùng nhau đến tận cùng của cuộc đời. Kết thúc trong phần ngoại truyện, Em đẹp hơn cả ánh sao, khiến nhiều người gợi nhớ đến phim Nữ Hoàng nước mắt của Kim Soo Hyun và Kim Ji Won. Trong tác phẩm này, sau khi nữ chính Hae In chữa khỏi bệnh, cô và chồng Hyun Woo cũng có những ngày tháng hạnh phúc bên nhau tới lúc đầu bạc. Dù Hae In ra đi trước, Hyun Woo ở lại vẫn luôn tưởng nhớ về cô và về những ngày tháng cả hai bên nhau. Hứa Khải, Tham Tùng Vận sau, Em đẹp hơn ánh sao, sẽ có ngã rẽ sự nghiệp riêng. Trong đó, tài tử họ Hứa dự kiến sẽ bứt phá. Em đẹp hơn ánh sao, hay Em đẹp hơn cả ánh sao, đang đi đến chặng cuối. Cặp đôi chính đang phát triển tình cảm. Ở dự án này, Hứa Khải, Đàm Tùng Vận đóng vai chính. Dù chênh lệch tuổi tác nhưng cặp đôi vẫn có những màn kết hợp khá ăn ý, tạo nên một câu chuyện đẹp trong phim. Thuộc thể loại ngôn tình lãng mạn hiện đại nên Em đẹp hơn ánh sao, không có quá nhiều tình tiết drama, câu chuyện phim cũng dễ đoán, không đánh đố người xem. Tuy nhiên, vì cặp sao chính đẹp đôi, ngoại hình sáng, lối diễn tự nhiên đã giúp dự án ghi điểm với khán giả. Nhiều khả năng, sau dự án này kết thúc, sự nghiệp của cả hai có những ngã rẽ riêng. Trong đó, truyền thông Trung Quốc cho rằng Hứa Khải là ngôi sao có khả năng bứt phá sự nghiệp nhất trong dự án. Điều đó thể hiện qua chỉ số nhân vật phim của anh luôn đạt trên 9 điểm, vượt xa so với vai của Đàm Tùng Vận. Thậm chí, điểm nhiệt của vai diễn mà anh đảm nhận cũng đạt kỷ lục. Hứa Khải cũng là ngôi sao hút fan hâm mộ nhất trong phim. Theo thống kê, nam tài tử thu hút hàng trăm nghìn lượt theo dõi mới trên trang cá nhân của mình. Khán giả đánh giá, Hứa Khải đã tìm được điểm mạnh của mình sau hai dự án Thừa Hoan Ký và Em đẹp hơn ánh sao. Hiện tại, tài nguyên cho vai diễn này vẫn còn và sắp tới, anh có thể đảm nhận thêm nhiều bộ phim cùng chủ đề để phát huy được những điểm mạnh trong diễn xuất, ngoại hình nổi bật của mình. Tuy nhiên, ngược lại Đàm Tùng Vận, mặc dù cô vẫn được khán giả yêu mến, đánh giá tích cực với những vai diễn trẻ, thanh xuân, nhưng xét cho cùng, hình ảnh mỹ nhân họ Đàm đang bị đóng khung với những vai dạng này nên đôi khi tạo áp lực cho cô trong việc bứt phá với những vai diễn mới lạ. Từ nhiều năm qua, Đàm Tùng Vận bị đóng khung ở một vai diễn, tài nguyên cho các vai dễ thương.